Mến chào cái bé. Chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích Việt Nam mới. Và câu chuyện được mang tên Sự tích Hoa Thiên Lý. Cái bé cùng lắng nghe nha. Ngày xưa, xưa rất là xưa, có một chàng trai thổi sáo rất hay. Hay đến mức một con rắn lục mê tiếng sáo của chàng đã quyết tâm tu luyện cho thành người để giành chàng làm chồng, mặc dù chàng đã có vợ. Lần ấy, sau một chuyến mang cây sáo trúc đi thổi thi và đoạt được giải nhất trở về, vừa đến đầu làng, chàng trai đã thấy người vợ trẻ vừa xinh vừa hiền của mình ra đón. Chàng vui lắm, đâu biết đấy chính là con rắn lục đã biến thành người và đã giả giọng giống y hệt vợ chàng từ vẻ mặt, lời nói đến dáng đứng, dáng đi. Về đến nhà, chàng trai bỗng rụng rời thấy một người vợ thứ hai bước ra. Chàng trai không còn biết ai là vợ thật của mình nữa. Hai người đàn bà trẻ giống nhau, còn hơn cả hai giọt nước. Chàng liền tìm đến một ông cụ nổi tiếng là tài giỏi trong việc tìm ra chuyện phải trái ở trên đời để nhờ giúp đỡ. Nghe chàng nói rõ ngọn ngành, ông cụ nhận lời ngay và cho gọi hai người đàn bà trẻ đến. Cụ già lấy vải đen bịt mắt cả hai lại, rồi đưa cho hai người ba cái áo có mùi mồ hôi của ba người đàn ông khác nhau và dặn: cứ ngửi đi, và cái nào của chồng thì gật đầu, không phải thì lắc đầu. Cô vợ thật được ngửi trước, cô vợ giả được ngửi sau. Mắt cô vợ giả vốn là mắt rắn, nên có thể nhìn xuyên qua vải đen. Vì vậy, cô ta liếc nhìn người vợ thật, thấy cô nàng lắc đầu thì cũng lắc đầu, thấy gật đầu thì cũng gật theo. Thế là cả hai đều đã ngửi đúng được mùi áo của người chồng có tài thổi sáo. Ông cụ liền cho mang đến 3 bát canh. Một bát có vị gừng, một bát có vị hành, và bát còn lại có vị lá hẹ. Ông cụ mới dặn: thứ canh nào chồng thích ăn thì gật đầu, thứ nào chồng không thích thì lắc đầu. Sự việc lại diễn ra như lần trước. Thấy người vợ thật gật đầu khi nếm bát canh nấu với gừng, cô vợ giả cũng gật đầu theo. Ông cụ cho cả hai cùng về để cụ suy nghĩ thêm. Hôm sau, cụ lại cho mời hai người đến. Cụ để hai người đứng ở hai nơi, không trông thấy nhau, nhưng cùng nhìn ra một con đường ở phía trước mặt, cách chỗ đứng khá xa. Ta sẽ cho 3 chàng trai đi ngang qua đường, nhận ra ai là chồng mình thì cứ vẫy gọi. Ai gọi đúng chàng thổi sáo tài giỏi thì người đó là vợ thật, còn ai là gọi sai thì là vợ giả, và sẽ phải chịu tội với dân làng. Cô vợ giả lúc đầu lo lắm, nhưng sao cô ta đã nghĩ ra được một lối thoát. Cô ta định bụng khi nào nghe tiếng cô vợ thật gọi thì cũng sẽ gọi ngay theo. Một người trai trẻ đi qua, rồi hai người. Cô vợ giả không nghe tiếng cô vợ thật gọi thì cũng im lặng theo. Cô ta mừng lắm. Như thế thì người còn lại đúng là chàng trai thổi sáo tài giỏi. Vì vậy, khi chàng trai thứ ba vừa xuất hiện thì cô vợ giả đã vẫy tay và gọi to: anh ơi, em ở đằng này này. Trong lúc người vợ thật vẫn đứng im, vì đó vẫn chưa phải là chồng của cô. Cụ già liền dẫn chàng trai thứ ba đến trước cô vợ giả và nói: như vậy, cô đã tự nhận cô là kẻ manh tâm đi cướp đoạt chồng của người khác. Chàng trai này đâu phải là người mà cô đã nhận là chồng. Rồi cụ lại cho gọi cô vợ thật đến và hỏi: trong 3 chàng trai không có ai là chồng của cô sao? Thưa cụ, nếu là chồng cháu
thì dẫu ở xa trăm dặm, ngàn dặm, cháu cũng nhìn ra. Cụ già liền cho ba chàng trai khác tiếp tục đi qua đường. Đến người thứ năm thì người vợ thật kêu to lên mừng rỡ: Anh ơi! Anh ơi! Đúng là chàng trai thổi sáo tài giỏi. Sự việc đã rõ ràng. Cụ già liền theo lệ của làng nọc cô vợ giả ra đánh 100 roi. Nhưng chỉ đánh được chục roi thì đau quá. Cô vợ giả đã hiện nguyên hình con rắn lục và bò nhanh vào bụi cây trốn mất. Hai vợ chồng chàng thổi sáo vui mừng lạy tạ ông cụ. Ông cụ tươi cười bảo: Tìm ra được kẻ gian cho đời là lão vui rồi. Bây giờ lão chỉ muốn được nghe điệu sáo hay nhất của ông thôi. Chàng trai liền rút cây sáo trúc luôn dắt ở bên mình ra thổi. Tiếng sáo của chàng nghe réo rắt như tiếng chim, của trời, của sông, của nước. Nhưng nổi lên rõ hơn là tiếng của con người vui mừng được sống trong lẽ phải và tình thương. Ai cũng ngơ ngẩn say mê. Hai vợ chồng sau đó liền kéo nhau trở về nhà. Họ sống bên nhau đầm ấm vui vẻ. Hai vợ chồng cùng làm ruộng. Lúc rảnh, chồng lại đem sáo ra thổi cho vợ và hàng xóm cùng nghe. Ngày hội, ngày Tết, tiếng sáo của chàng càng làm cho mọi người thêm yêu đời và quý mến nhau. Một buổi chiều, người vợ đang gội đầu, người chồng đang thổi sáo, thì bỗng có con chim gì thả rơi ở bên chân người vợ một chùm hoa màu xanh phớt vàng, có mùi thơm thoang thoảng. Đêm đến, mùi hoa càng thơm hơn. Người vợ liền bảo chồng đặt bông hoa bên cạnh cửa sổ để có gió, hương hoa càng bay thơm khắp nhà. Sáng hôm sau, thức dậy, cả hai vợ chồng đều lạ lùng thấy bông hoa đã kết liền vào một loại dây leo mọc ở cạnh cửa sổ. Và sau đó, không phải chỉ một chùm hoa, mà rất nhiều chùm hoa khác lại nở tiếp theo. Hoa màu xanh phớt vàng, hình giống như ông sao năm cánh, hương thơm dịu ngọt. Loại hoa ấy ngày nay ta gọi là hoa thiên lý. Vì sao lại có cái tên ấy? Các cụ xưa giải nghĩa: vì tên cô vợ thật là Lý, còn thiên lý là vì ông cụ có tài tìm ra mọi việc phải trái, đã dựa vào câu trả lời của cô vợ thật mà đặt tên mới cho cô và treo cô. Tên cô từ nay không phải là Lý mà là Thiên Lý. Thiên Lý nghĩa là nghìn dặm mà vẫn nhận ra được chồng của mình. Các cụ còn nói thêm, cô vợ giả tuy đã trở lại kiếp rắn lục nhưng vẫn giữ trong mình mối hận đối với cô vợ thật. Vì vậy, ai yêu hoa thiên lý, rắn lục đều không thích. Rắn lục thường bò nấp vào các dây hoa thiên lý để mổ cắn cho những ai thích ngắm hoa thiên lý, yêu mùi hương của thiên lý. Nhưng cho đến nay, càng ngày mọi người càng quý, càng yêu loại hoa có mùi hương rất dung dị và mộc mạc này. Câu chuyện về sự tích của hoa thiên lý đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt các bé nha.